Kết thúc trận đấu, tỷ số 2-1 nghiêng về đội C47. Cụ Tính là có những pha chuyền đẹp nhưng mà không ghi bàn nào. Hoàng Anh ghi hai bàn.